Tiêu Chiến và Dương Tử hẹn hò đi chơi vào ngày Giáng sinh khiến cả internet bùng nổ. Ngày Giáng sinh đến rất nhẹ như tuyết rơi trong những bộ phim mùa đông, nhưng lại để lại dư chấn lớn đến mức không ai trong giới giải trí Hoa ngữ có thể ngờ tới. Khi thành phố còn đang chìm trong ánh đèn trang trí đủ màu, khi những bản nhạc Giáng sinh vang lên từ các trung tâm thương mại và những cửa hàng cà phê ven đường, thì ở một góc rất bình thường của thế giới ấy, Tiêu Chiến và Dương Tử đã có một buổi hẹn hò mà chính họ cũng không ngờ rằng sẽ trở thành khoảnh khắc làm cả internet bùng nổ. Ban đầu, đó chỉ là một kế hoạch rất giản dị, không ekip, không lịch trình công khai, không chuẩn bị hình ảnh, chỉ là hai người muốn có một ngày lễ đúng nghĩa, rời khỏi ánh đèn sân khấu, rời khỏi những vai diễn và những danh xưng quá lớn để làm hai con người bình thường giữa mùa đông. Dương Tử mặc áo len màu kem, quàng khăn đỏ, đội mũ len thấp che nửa trán. Tiêu Chiến khoác áo dạ tối màu, dáng cao nổi bật nhưng cố ý đeo khẩu trang và mũ để tránh bị chú ý. Họ chọn một khu phố cũ, nơi đèn Giáng sinh không quá rực rỡ nhưng đủ ấm, nơi người qua đường chỉ mải lo mua quà và chụp ảnh. Không ai nghĩ rằng hai người đang đi cạnh nhau lại là hai cái tên đứng đầu mọi bảng xếp hạng. Họ đi bộ rất chậm đến mức giống như sợ khoảnh khắc này trôi qua quá nhanh. Dương Tử vừa đi vừa chỉ vào những cửa hàng trang trí cây thông, cười nói không ngừng, còn Tiêu Chiến thì lắng nghe, thỉnh thoảng cúi đầu trả lời vài câu ngắn nhưng ánh mắt lúc nào cũng đặt trên cô, không có sự khoa trương, không có những hành động quá thân mật, nhưng bất cứ ai nhìn thấy cũng có thể cảm nhận được sự dịu dàng lan tỏa giữa hai người, một cảm giác rất khác với những cặp đôi chỉ xuất hiện để chụp ảnh. Khoảnh khắc làm mọi chuyện bắt đầu bùng nổ là khi họ dừng lại trước một quầy bán bánh gừng Giáng sinh. Người bán hàng là một cô gái trẻ, nhận ra Dương Tử đầu tiên, sững người mất vài giây rồi mới dám hỏi nhỏ. Dương Tử không phủ nhận, chỉ mỉm cười gật đầu, còn Tiêu Chiến đứng bên cạnh rất tự nhiên, đưa tay nhận túi bánh thay cô. Chính khoảnh khắc đó, rất nhanh, đã bị một người qua đường chụp lại. Bức ảnh không rõ mặt hoàn toàn, chỉ thấy hai dáng người đứng sát nhau dưới ánh đèn vàng, một người nghiêng đầu cười, người kia cúi xuống che gió cho đối phương. Nhưng chỉ vậy thôi cũng đủ. Chưa đầy 10 phút sau, bức ảnh xuất hiện trên mạng xã hội với dòng chú thích run tay. Có phải Tiêu Chiến và Dương Tử đang đi chơi Giáng sinh cùng nhau không? Và như một mồi lửa ném vào thùng pháo hoa, internet bùng nổ. Hot search leo thẳng lên vị trí đầu bảng, lượng tìm kiếm tăng vọt không kiểm soát. Người ta không còn hỏi có phải không, mà hỏi bao giờ xác nhận họ đang ở đâu, họ thật sự ở bên nhau à? Những người từng giữ thái độ trung lập cũng không thể không chú ý, bởi không khí của bức ảnh ấy quá thật, quá ấm, quá khác với bất kỳ hình ảnh PR nào. Trong khi đó, Tiêu Chiến và Dương Tử hoàn toàn không biết chuyện gì đang xảy ra trên mạng. Họ đã rẽ vào một quán cà phê nhỏ, trang trí cây thông cao chạm trần, bật nhạc Giáng sinh nhẹ nhàng. Dương Tử tháo khăn, thở phào một hơi, cười nói rằng trời lạnh nhưng cảm giác rất vui. Tiêu Chiến gọi 2 cốc đồ uống nóng, đặt trước mặt cô, rồi mới ngồi xuống. Họ nói chuyện rất đời thường, về những ngày quay phim bận rộn, về việc đã lâu rồi không được đi chơi như thế này, về Giáng sinh hồi nhỏ từng mong một món quà rất đơn giản nhưng lại nhớ mãi. Không ai nhắc đến mạng xã hội, không ai nhắc đến công chúng, chỉ có hai người và một ngày lễ bình thường mà họ đã chờ rất lâu. Chỉ đến khi điện thoại của Tiêu Chiến rung liên tục, anh mới nhíu mày mở ra. Tin nhắn từ trợ lý hiện lên dồn dập, mỗi dòng đều ngắn nhưng đầy khẩn trương. Anh đọc lướt vài giây, rồi ngẩng lên nhìn Dương Tử. Cô nhìn ánh mắt anh là hiểu ngay, không hoảng hốt, chỉ nghiêng đầu hỏi khẽ, bị phát hiện rồi à? Tiêu Chiến gật đầu, khẽ thở dài, nhưng không phải thở dài vì lo lắng, mà vì cảm giác không tránh khỏi cuối cùng cũng đến. Dương Tử cười rất nhẹ, nụ cười không hề sợ hãi. Vậy thì, coi như Giáng sinh năm nay đặc biệt hơn một chút, quả thật là đặc biệt. Khi họ bước ra khỏi quán cà phê, đường phố đã đông hơn, không phải vì người đi chơi lễ, mà vì có những ánh mắt bắt đầu hướng về phía họ. Có người nhận ra, có người chỉ bán tín bán nghi, nhưng tin tức lan nhanh hơn cả bước chân. Chỉ trong 1 giờ, hàng trăm bài đăng xuất hiện, phân tích từng chi tiết từ áo khoác, khăn quàng, dáng đi, đến cả cách Tiêu Chiến đứng chắn gió cho Dương Tử khi băng qua đường. Fan hai bên gần như không ngủ được, vừa hồi hộp vừa phấn khích, không biết nên hét lên hay nên im lặng để bảo vệ khoảnh khắc này cho họ. Điều kỳ lạ là phản ứng của Internet không hề hỗn loạn như nhiều người từng lo sợ. Thay vào đó là một bầu không khí ăn mừng hiếm thấy. Bình luận tràn ngập những lời chúc, Giáng sinh đẹp nhất là đây, cuối cùng cũng thấy họ được sống như người bình thường, không cần xác nhận cũng đủ hiểu rồi. Các fandom vốn cẩn trọng lại đồng loạt nhắc nhau giữ trật tự, không đào sâu, không xâm phạm đời tư, bởi vì ai cũng cảm nhận được rằng khoảnh khắc này không phải để tiêu thụ, mà để trân trọng. Buổi tối Giáng sinh ấy, khi đèn thành phố sáng rực, Tiêu Chiến và Dương Tử chọn quay về sớm, không phải vì sợ hãi, mà vì họ hiểu rằng đã đủ rồi, đủ để thế giới biết, đủ để Internet bùng nổ, đủ để câu chuyện này trở thành một kỷ niệm đẹp. Trước khi tách ra, họ đứng dưới một cây thông lớn đặt giữa quảng trường. Tiêu Chiến nhìn Dương Tử, giọng rất khẽ nhưng rất chắc, Giáng sinh năm nay, cảm ơn em. Dương Tử nhìn anh, ánh mắt cong lên, em cũng vậy. Đêm hôm đó, Internet gần như không ngủ,
Người ta chia sẻ lại bức ảnh đầu tiên hàng triệu lần, viết những dòng trạng thái dài về cảm giác tin vào tình yêu giữa showbiz đầy ồn ào. Có người nói rằng chỉ cần nhìn cách họ đứng cạnh nhau cũng đủ thấy sự an tâm. Có người nói rằng Giáng sinh năm nay, tin tức này còn ấm hơn cả ánh đèn. Và cũng có rất nhiều người, dù không phải fan, vẫn mỉm cười khi lướt qua những hình ảnh ấy, bởi giữa một thế giới quá nhiều giả tạo, một buổi hẹn hò giản dị lại có sức lay động đến vậy. Tiêu Chiến và Dương Tử không cần nói thêm điều gì, họ không đăng ảnh, không lên tiếng ngay lập tức, nhưng chính sự im lặng ấy lại khiến câu chuyện lan xa hơn. Bởi vì đôi khi, điều làm Internet bùng nổ không phải là lời tuyên bố hoành tráng, mà là hai con người bước đi cạnh nhau trong một ngày Giáng sinh, bình thường, ấm áp và rất thật. Và Giáng sinh năm ấy, với hàng triệu người, đã trở thành một ngày không thể quên. Và khi màn đêm Giáng sinh thật sự buông xuống, câu chuyện ấy không dừng lại ở những bức ảnh lan truyền trên mạng, mà tiếp tục âm thầm chảy trong từng khoảnh khắc rất nhỏ của hai con người đang cố gắng giữ lấy sự bình yên hiếm hoi. Trên đường trở về, Tiêu Chiến lái xe chậm hơn thường ngày. Thành phố được phủ đầy ánh đèn đủ màu, phản chiếu lên kính xe thành những vệt sáng dài, giống như một dòng thời gian đang trôi. Dương Tử tựa đầu vào ghế, nhìn ra ngoài cửa sổ, đôi lúc bật cười khi thấy những nhóm bạn trẻ đội mũ Noel, cầm bóng bay chạy ngang qua. Cô nói rằng đã rất lâu rồi cô mới có cảm giác Giáng sinh thật sự là Giáng sinh, không phải là lịch trình, không phải là sự kiện, mà là một ngày lễ đúng nghĩa. Tiêu Chiến không trả lời ngay, chỉ gật đầu, nhưng trong lòng anh hiểu rõ cảm giác ấy hơn ai hết. Điện thoại trong xe tiếp tục rung, nhưng lần này anh không cầm lên nữa. Có những tin nhắn anh biết là quan trọng, có những cuộc gọi anh biết là không thể tránh mãi, nhưng ít nhất là trong khoảnh khắc này, anh muốn giữ nó cho riêng mình. Dương Tử nghiêng đầu nhìn anh, nửa đùa nửa thật. Anh không sợ ngày mai mọi thứ sẽ ầm ĩ hơn à? Tiêu Chiến mỉm cười, một nụ cười rất nhẹ nhưng rất chắc. Sợ chứ, nhưng nếu phải chọn giữa ồn ào và bỏ lỡ hôm nay, anh chọn hôm nay. Câu nói ấy không lớn tiếng, nhưng lại khiến Dương Tử im lặng rất lâu. Cô nhìn anh, không nói gì thêm, chỉ lặng lẽ đưa tay ra đặt lên tay anh đang đặt trên vô lăng. Một cái chạm rất khẽ, nhưng đủ để truyền đi cảm giác an tâm. Không cần lời hứa, không cần kế hoạch dài hạn, chỉ cần biết rằng vào lúc này, người ngồi bên cạnh mình là người sẵn sàng đối diện cùng mình với mọi thứ phía trước. Về đến nhà, cả hai đều nhận ra rằng Giáng sinh năm nay khác hẳn mọi năm. Không có những lời chúc xã giao tràn ngập lịch trình, không có những bữa tiệc đông người, nhưng lại có một cảm giác ấm áp rất rõ ràng, như thể mùa đông bỗng nhiên không còn lạnh nữa. Dương Tử gửi cho anh một tin nhắn ngắn trước khi đi ngủ, hôm nay vui lắm, em sẽ nhớ rất lâu. Tiêu Chiến đọc xong, nhìn màn hình một lúc rồi mới trả lời, anh cũng vậy. Giáng sinh sau, anh muốn vẫn là em. Trong khi đó, Internet vẫn chưa hề hạ nhiệt, các nền tảng mạng xã hội tiếp tục bùng nổ suốt đêm. Người ta ghép nhạc Giáng sinh vào bức ảnh mờ chụp từ xa, người ta viết những đoạn văn dài kể lại cảm xúc khi nhìn thấy hai người đứng cạnh nhau. Người ta thậm chí còn nói rằng chỉ cần một buổi hẹn hò giản dị như vậy cũng đủ khiến niềm tin vào tình yêu được hồi sinh. Những bài viết phân tích không còn mang giọng điệu soi mói, mà dần chuyển thành sự trân trọng. Họ không cần phô trương. Họ giống như hai người trưởng thành chọn yêu một cách tử tế. Giáng sinh đẹp nhất là khi thấy người khác hạnh phúc. Sáng hôm sau, khi ánh nắng mùa đông chiếu vào thành phố, câu chuyện về buổi hẹn hò Giáng sinh của Tiêu Chiến và Dương Tử vẫn đứng vững trên đầu bảng tìm kiếm, nhưng điều khác biệt là bầu không khí đã lắng lại, không còn ồn ào mà trở nên dịu dàng. Phòng làm việc của cả hai cuối cùng cũng lên tiếng, không phủ nhận, không xác nhận quá nhiều, chỉ dùng một câu ngắn gọn, cảm ơn sự quan tâm và chúc phúc của mọi người, mong mọi người cho họ không gian riêng. Và kỳ lạ thay, đa số cư dân mạng đều đồng ý. Có lẽ bởi vì sau một đêm chứng kiến khoảnh khắc ấy, ai cũng hiểu rằng thứ họ vừa nhìn thấy không phải là chiêu trò, mà là một mảnh đời thật. Tiêu Chiến và Dương Tử tiếp tục công việc của mình, tiếp tục xuất hiện trên phim trường, trên sân khấu, với những vai diễn và trách nhiệm quen thuộc. Nhưng đâu đó trong ánh mắt họ, trong cách họ mỉm cười, trong sự bình tĩnh trước truyền thông, người ta nhận ra có điều gì đó đã thay đổi, không phải vì họ công khai, mà vì họ đã cho phép bản thân được hạnh phúc một cách bình thường. Và Giáng sinh năm ấy, với hàng triệu người trên Internet, không chỉ là một ngày lễ có thêm một tin nóng, nó là ngày mà mọi người chứng kiến hai con người nổi tiếng chọn cách yêu nhau rất giản dị giữa thế giới ồn ào. Nó là ngày mà một buổi hẹn hò đi chơi, không hoa hồng, không sân khấu, không lời tuyên bố, lại đủ sức làm cả Internet bùng nổ, không phải vì sự choáng ngợp mà vì sự ấm áp lan ra từ hai trái tim đang thật sự ở cạnh nhau.